Glass, capturing the dance of light. Glass, in one form or another, has long been in noble service to humans. As one of the most widely used of manufactured materials, and certainly the most versatile, it can be as imposing as a telescope mirror the width of a tennis court or as small and simple as a marble rolling across dirt. The uses of this adaptable material have been broadened dramatically by new technologies: glass fiber optics, more than 8 million miles, carrying telephone and television signals across nations, glass ceramics serving as the nose cones of missiles and as crowns for teeth, tiny glass beads taking radiation doses inside the body to specific organs, even a new type of glass fashioned of nuclear waste in order to dispose of that unwanted material. On the horizon are optical computers. These could store programs and process information by means of light pulses from tiny lasers, rather than electrons. And the pulses would travel over glass fibers, not copper wire. These machines could function hundreds of times faster than today's electronic computers and hold vastly more information. Today fiber optics are used to obtain a clearer image of smaller and smaller objects than ever before, even bacterial viruses. A new generation of optical instruments is emerging that can provide detailed imaging of the inner workings of cells. It is the surge in fiber optic use and in liquid crystal displays that has set the U.S. glass industry, a $16 billion business employing some 150,000 workers, to building new plants to meet demand. But it is not only in technology and commerce that glass has widened its horizons. The use of glass as art, a tradition spins back at least to Roman times, is also booming. Nearly everywhere, it seems, men and women are blowing glass on creating works of art. "I didn't sell a piece of glass until 1975, Dale Shelley said, smiling, for in the 18 years since the end of the dry spell, he has become one of the most financially successful artists of the 20th century. He now has a new commission, a glass sculpture for the headquarters building of a pizza company, for which his fee is $500,000. But not all the glass technology that touches our lives is ultra-modern. Consider the simple light bulb. At the turn of the century most light bulbs were hand-blown, and the cost of one was equivalent to half a day's pay for the average worker. In effect, the invention of the ribbon machine by Corning in the 1920s lighted a nation. The price of a bulb plunged. Small wonder that the machine has been called one of the great mechanical achievements of all time. Yet it is very simple. A narrow ribbon of molten glass travels over a moving belt of steel in which there are holes. The glass sags through the holes and into waiting molds. Puffs of compressed air then shape the glass. In this way, the envelope of a light bulb is made by a single machine at the rate of 66,000 an hour, as compared with 1,200 a day produced by a team of 4 glassblowers. The secret of the versatility of glass lies in its interior structure. Although it is rigid, and thus like a solid, the atoms are arranged in a random disordered fashion, characteristic of a liquid. In the melting process, the atoms in the raw materials are disturbed from their normal position in the molecular structure. Before they can find their way back to crystalline arrangements, the glass cools. This looseness in molecular structure gives the material what engineers call tremendous formability, which allows technicians to tailor glass to whatever they need. Today, scientists continue to experiment with new glass mixtures and building designers test their imaginations with applications of special types of glass. A London architect, Mike Davis, sees even more dramatic buildings using molecular chemistry. "Glass is the great building material of the future, the dynamic skin," he said. "Think of glass that has been treated to react to electric currents going through it, glass that will change from clear to opaque at the push of a button, that gives you instant curtains. Think of how the tall buildings in New York could perform a symphony of colors as the glass in them is made to change colors instantly. Glass as instant curtains is available now, but the cost is exorbitant. As for the glass changing colors instantly, that may come true. Mike Davis's vision may indeed be on the way to fulfillment." Thủy tinh, vũ điệu ánh sáng.
Thủy tinh dù ở dạng này hay dạng khác đều phục vụ cho nhu cầu cao cấp của con người, là một trong những loại vật liệu chế tạo được sử dụng phổ biến nhất và dĩ nhiên là linh hoạt nhất. Nó có thể hoành tráng như một chiếc kính thiên văn phản chiếu bề rộng của một sân tennis, hoặc nhỏ hơn và đơn giản như một viên bi lăn dưới mặt đất. Việc sử dụng vật liệu biến tính này tăng đột biến nhờ công nghệ sợi quang thủy tinh mới truyền tín hiệu điện thoại và TV với quãng đường hơn 8 triệu dặm đến mọi quốc gia. Gốm thủy tinh được dùng trong mũi hỏa tiễn và mão răng. Hạt thủy tinh nhỏ mang bức xạ bên trong cơ thể tới các cơ quan đặc biệt, thậm chí là loại gương mới được tạo hình từ rác thải hạt nhân để khử vật liệu không mong muốn. Không lâu tới đây, các máy tính quang học sẽ ra đời. Nó có thể lưu trữ chương trình và xử lý thông tin nhờ phương tiện ánh sáng. Các xung tạo từ tia laser nhỏ, chứ không phải là các hạt electron từ các xung sẽ đi qua các sợi thủy tinh mà không phải dây đồng. Những thiết bị này có thể hoạt động nhanh gấp hàng trăm lần so với các máy tính điện tử bây giờ và chứa lượng vô cùng lớn thông tin. Ngày nay, sợi quang được sử dụng để thu được hình ảnh rõ ràng hơn về các vật thể nhỏ và siêu nhỏ, thậm chí là virus, vi khuẩn. Thế hệ mới các thiết bị quang học đang nổi này có thể cung cấp hình ảnh chi tiết về các hoạt động sống bên trong tế bào. Làn sóng sử dụng sợi quang và màn hình tinh thể lỏng đã định hình ngành công nghiệp thủy tinh của Mỹ, một ngành kinh doanh 16 tỷ đô la với khoảng 150.000 nhân công, nhằm xây các nhà máy mới để đáp ứng nhu cầu. Nhưng không chỉ trong lĩnh vực công nghệ và thương mại, thủy tinh đang vươn ra những chân trời mới. Việc chế tác thủy tinh như một nghệ thuật, một nghề truyền thống từ thời La Mã cũng đang bùng nổ. Hầu khắp mọi nơi có thể thấy nam và nữ nghệ nhân thổi thủy tinh và tạo ra tác phẩm nghệ thuật. Tôi không bán các tác phẩm thủy tinh cho đến năm 1975. Dell Huli tươi cười nói, vì trong 18 năm kể từ lúc kết thúc giai đoạn khó khăn, ông đã trở thành một trong những nghệ sĩ kinh doanh thành công nhất của thế kỷ 20. Ông đang có một hợp đồng mới là một tác phẩm điêu khắc thủy tinh cho trụ sở một công ty bánh pizza với thù lao nửa triệu đô la. Nhưng không phải mọi công nghệ thủy tinh tiếp cận với cuộc sống đều tối tân. Khi xem xét các bóng đèn đơn giản vào cuối thế kỷ, hầu hết bóng đèn đều được thổi thủ công và chi phí trên một đơn vị sản phẩm tương đương với một nửa ngày lương của công nhân trình độ tay nghề trung bình. Trên thực tế, việc phát minh ra máy in Ray-Ban bởi Corning trong năm 1920 đã mang ánh sáng đến khắp quốc gia. Bóng đèn bị rớt giá. Hơi ngạc nhiên là thiết bị này đã được xem là một trong những thành tựu cơ khí vĩ đại nhất mọi thời đại. Tuy nhiên, nó có cấu tạo rất đơn giản. Một dải ri-băng hẹp thủy tinh nóng chảy đi qua một dây thép có những lỗ hổng đang chuyển động. Thủy tinh uốn cong qua lỗ và chờ vào khuôn, khí nén làm khô và sau đó tạo hình dạng cho thủy tinh. Bằng cách này, vỏ bóng đèn được sản xuất bởi một thiết bị độc nhất, với mức 66.000 cái một giờ so với 1.200 cái một ngày bởi một nhóm 4 nghệ nhân thủy tinh. Bí mật về khả năng biến tính của thủy tinh nằm ngay ở cấu trúc bên trong của nó. Mặc dù thủy tinh cứng và có dạng một chất rắn, các nguyên tử của nó sắp xếp một cách hỗn loạn, ngẫu nhiên, giống như chất lỏng. Trong quá trình nóng chảy, các nguyên tử trong vật liệu gốc di chuyển hỗn loạn khỏi vị trí bình thường trong cấu trúc phân tử, trước khi chúng có thể quay về dạng tinh thể trong thủy tinh lạnh. Sự sản nở trong cấu trúc phân tử này cung cấp loại nguyên liệu mà các kỹ sư gọi cho là có khả năng tạo hình vô đối, cho phép kỹ thuật viên định hình thủy tinh thành bất cứ thứ gì họ cần.
Ngày nay, các nhà khoa học tiếp tục thử nghiệm loại thủy tinh hỗn hợp mới và các nhà xây dựng thiết kế kiểm tra lại giả thiết của họ bằng sự áp dụng thủy tinh đặc biệt. Một kiến trúc sư ở London, Mike Davis, mường tượng về các tòa nhà ấn tượng sử dụng hóa học phân tử. Thủy tinh là vật liệu xây dựng quan trọng trong tương lai, một cái vỏ năng động. Ông nói, thủy tinh được xử lý để khi phản ứng với dòng điện đi qua nó sẽ chuyển từ dạng trong suốt sang mờ đục chỉ bằng một nút nhấn, tạo cho bạn một màn trắng chỉ trong giây lát. Hãy tưởng tượng đến cách mà các tòa nhà cao tầng ở New York có thể trình diễn một bản giao hưởng màu sắc khi mặt kính tòa nhà thay đổi màu sắc chỉ trong chốc lát. Loại rèm tức thời này đã có mặt, nhưng với chi phí cắt cổ, kính đổi màu ngay lập tức có thể trở thành sự thật. Linh cảm của Mike Davis đang trên con đường trở thành hiện thực. Why some women cross the finish line ahead of men. The course is tougher but women are staying the distance, reports Andrew Crisp. Women who apply for jobs in middle or senior management have a higher success rate than men, according to an employment survey. But of course far fewer of them apply for these positions. The study, by recruitment consultants NB Selection, shows that while 1 in 6 men who appear on interview shortlists get jobs, the figure rises to 1 in 4 for women. The study concentrated on applications for management positions in the $45,000 to $110,000 salary range and found that women are more successful than men in both the private and public sectors. Dr. Elizabeth Marks from London-based NB Selection described the findings as encouraging for women, in that they send a positive message to them to apply for interesting management positions. But she added, we should not lose sight of the fact that significantly fewer women apply for senior positions in comparison with men. Reasons for higher success rates among women are difficult to isolate. One explanation suggested is that if a woman candidate manages to get on a shortlist, then she has probably already proved herself to be an exceptional candidate. Dr. Marks said that when women apply for positions they tend to be better qualified than their male counterparts but are more selective and conservative in their job search. Women tend to research thoroughly before applying for positions or attending interviews. Men, on the other hand, seem to rely on their ability to sell themselves and to convince employers that any shortcomings they have will not prevent them from doing a good job. Managerial and executive progress made by women is confirmed by the annual survey of boards of directors carried out by Korn/Ferry/Carr/Urban International. This year the survey shows a doubling of the number of women serving as non-executive directors compared with the previous year. However, progress remains painfully slow and there were still only 18 posts filled by women out of a total of 354 non-executive positions surveyed. Hilary Sears, a partner with Korn Ferry, said, women have raised the level of grades we are employed in but we have still not broken through barriers to the top. In Europe a recent feature of corporate life in the recession has been the delayering of management structures. Sears said that this has halted progress for women in as much as delayering has taken place either where women are working or in layers they aspire to. Sears also noted a positive trend from the recession, which has been the growing number of women who have started up on their own. In business as a whole, there are a number of factors encouraging the prospect of greater equality in the workforce. Demographic trends suggest that the number of women going into employment is steadily increasing. In addition, a far greater number of women are now passing through higher education, making them better qualified to move into management positions. Organizations such as the European Women's Management Development Network provide a range of opportunities for women to enhance their skills and contacts. Through a series of both pan-European and national workshops and conferences the barriers to women in employment are being broken down. However, Ariane Bertoin-Antal, director of the International Institute for Organizational Change of Arcamps in France, said that there is only anecdotal evidence of changes in recruitment patterns. And she said, it's still so hard for women to even get onto shortlists, there are so many hurdles and barriers. Antal agreed that there have been some positive signs but said until there is a belief among employers, until they value the difference, nothing will change.
Tại sao một số phụ nữ thường về đích trước nam giới? Đường đi ngày càng khó, trong khi đó đàn bà lấp ló đằng xa. Theo Andrew Crisp, phụ nữ nộp đơn xin việc vào quản lý cấp trung hoặc cao cấp có tỷ lệ thành công cao hơn so với nam giới theo một cuộc khảo sát việc làm, nhưng tất nhiên rất ít trong số họ ứng tuyển cho những vị trí này. Nghiên cứu này do nhà tư vấn tuyển dụng NB Selection thực hiện cho thấy rằng trong khi cứ 1 trên 6 nam giới xuất hiện trong danh sách ứng viên được sàng lọc tham gia phỏng vấn có được công ăn việc làm, thì đối với phụ nữ con số này tăng lên đến 1 trên 4 người. Nghiên cứu tập trung vào các ứng tuyển cho các vị trí quản lý trong phạm vi lương từ 45.000 đô đến 110.000 đô và phát hiện ra rằng phụ nữ có nhiều thành công hơn nam giới trong các khu vực tư nhân và công cộng. Tiến sĩ Elizabeth Marks từ NB Selection có trụ sở tại London đã mô tả những phát hiện trên như là một sự khuyến khích đối với phụ nữ, trong đó họ gửi một thông điệp tích cực đến phụ nữ ứng tuyển vào các vị trí quản lý hấp dẫn. Nhưng bà bổ sung thêm, chúng ta không nên quên thực tế là có một số ít đáng kể phụ nữ ứng tuyển cho các vị trí cấp cao hơn so với nam giới. Lý do cho tỷ lệ thành công cao hơn ở phụ nữ là rất khó phân biệt. Một cách giải thích được đề nghị đưa ra là nếu một nữ ứng viên đạt được thành công khi có tên trên danh sách được chọn, sau đó thì cô ấy sẽ cố gắng chứng tỏ bản thân mình là một ứng viên đặc biệt. Tiến sĩ Marx nói rằng khi phụ nữ ứng tuyển vào các vị trí, xu hướng thường là chất lượng của nữ ứng viên tốt hơn so với đồng nghiệp nam, nhưng nữ ứng viên lại chọn lọc hơn và thận trọng trong việc tìm kiếm công việc của mình. Phụ nữ có xu hướng nghiên cứu kỹ lưỡng trước khi ứng tuyển cho các vị trí hoặc tham dự phỏng vấn. Mặt khác, đàn ông dường như hay dựa vào khả năng của mình để tỏ ra là người thích hợp với công việc và để thuyết phục nhà tuyển dụng rằng bất kỳ thiếu sót nào của họ cũng sẽ không thể ngăn cản họ làm tốt công việc. Cuộc khảo sát thường niên của Hội đồng Quản trị về tiến độ, quản lý và điều hành thực hiện bởi phụ nữ được xác nhận do Korn Ferry Carey Auburn quốc tế thực hiện. Năm nay, cuộc khảo sát cho thấy số lượng phụ nữ giữ vai trò giám đốc không điều hành tăng gấp đôi so với năm trước. Tuy nhiên, tiến độ vẫn rất chậm và vẫn chỉ có 18 vị trí được lấp đầy bởi phụ nữ trong tổng số 354 vị trí không điều hành được khảo sát. Hilary Shears, một đối tác với Korn Ferry, nói, phụ nữ đã nâng được địa vị trong các việc làm mà chúng tôi ứng tuyển, nhưng chúng tôi vẫn chưa thể vượt qua được các rào cản để lên đến vị trí hàng đầu. Tại châu Âu, sự chậm trễ trong cơ cấu quản lý là một nét đặc biệt gần đây của đời sống doanh nghiệp trong thời kỳ suy thoái kinh tế. Shears nói rằng chính điều này đã ngăn chặn sự tiến bộ của phụ nữ cũng như trì hoãn họ trong các công việc họ đang làm hoặc mong muốn làm. Shears cũng lưu ý có một xu hướng tích cực đang hình thành từ cuộc suy thoái kinh tế đó là ngày càng có nhiều phụ nữ đã bắt đầu khởi nghiệp. Trong kinh doanh nói chung có một số yếu tố khuyến khích triển vọng bình đẳng hơn trong lực lượng lao động. Xu hướng nhân khẩu học cho thấy số lượng phụ nữ đi làm liên tục tăng lên. Bên cạnh đó, một số lượng phụ nữ lớn hơn nhiều được trải qua giáo dục đại học khiến cho họ có trình độ tốt hơn để chuyển vào các vị trí quản lý. Các tổ chức như là mạng lưới phát triển quản lý phụ nữ châu Âu cung cấp một loạt các cơ hội để phụ nữ nâng cao kỹ năng và mở rộng quan hệ. Thông qua một loạt các hội thảo và hội nghị ở cấp độ châu lục, châu Âu và quốc gia, các rào cản đối với phụ nữ đang làm việc đang được gỡ bỏ. Tuy nhiên, bà Adrienne Berthuin Antan, giám đốc Viện Quốc tế về thay đổi tổ chức của Amtrams ở Pháp, nói rằng
có bằng chứng mang tính giai thoại về những thay đổi trong mô hình tuyển dụng, và bà nói vẫn còn rất nhiều khó khăn để phụ nữ được vào danh sách các ứng viên đã được sàng lọc vì có rất nhiều chướng ngại và các rào cản. Antan đồng ý rằng đã có một số dấu hiệu tích cực, nhưng cho biết sẽ không có bất kỳ thay đổi nào cho đến khi có được niềm tin giữa các nhà tuyển dụng và khi họ đánh giá cao được sự khác biệt. Population Viability Analysis. Population Viability Analysis, PVA, is a species-specific method of risk assessment frequently used in conservation biology. It is traditionally defined as the process that determines the probability that a population will go extinct within a given number of years. To make political decisions about the extent and type of forestry in a region, it is important to understand the consequences of those decisions. One tool for assessing the impact of forestry on the ecosystem is population viability analysis, PVA. This is a tool for predicting the probability that a species will become extinct in a particular region over a specific period. It has been successfully used in the United States to provide input into resource exploitation decisions and assist wildlife managers, and there is now enormous potential for using population viability to assist wildlife management in Australia's forests. A species becomes extinct when the last individual dies. This observation is a useful starting point for any discussion of extinction, as it highlights the role of luck and chance in the extinction process. To make a prediction about extinction, we need to understand the processes that can contribute to it, and these fall into four broad categories which are discussed below. Early attempts to predict population viability were based on demographic uncertainty. Whether an individual survives from one year to the next will largely be a matter of chance. Some pairs may produce several young in a single year, while others may produce none in that same year. Small populations will fluctuate enormously because of the random nature of birth and death, and these chance fluctuations can cause species extinctions even if, on average, the population size should increase. Taking only this uncertainty of ability to reproduce into account, extinction is unlikely if the number of individuals in a population is above about 50 and the population is growing. Small populations cannot avoid a certain amount of inbreeding. This is particularly true if there is a very small number of one sex. For example, if there are only 20 individuals of a species and only one is a male, all future individuals in the species must be descended from that one male. For most animal species, such individuals are less likely to survive and reproduce. Inbreeding increases the chance of extinction. Variation within a species is the raw material upon which natural selection acts. Without genetic variability, a species lacks the capacity to evolve and cannot adapt to changes in its environment or to new predators and new diseases. The loss of genetic diversity associated with reductions in population size will contribute to the likelihood of extinction. Recent research has shown that other factors need to be considered. Australia's environment fluctuates enormously from year to year. These fluctuations add yet another degree of uncertainty to the survival of many species. Catastrophes such as fire, flood, drought or epidemic may reduce population sizes to a small fraction of their average level. When allowance is made for these two additional elements of uncertainty, the population size necessary to be confident of persistence for a few hundred years may increase to several thousand. Beside these processes, we need to bear in mind the distribution of a population. A species that occurs in 5 isolated places, each containing 20 individuals, will not have the same probability of extinction as a species with a single population of 100 individuals in a single locality. Where logging occurs, that is, the cutting down of forests for timber, forest-dependent creatures in that area will be forced to leave. Ground-dwelling herbivores may return within a decade. However, arboreal marsupials, that is, animals which live in trees, may not recover to pre-logging densities for over a century. As more forests are logged, animal population sizes will be reduced further. Regardless of the theory or model that we choose,
A reduction in population size decreases the genetic diversity of a population and increases the probability of extinction because of any or all of the processes listed above. It is therefore a scientific fact that increasing the area that is loaded in any region will increase the probability that forest-dependent animals will become extinct. Phân tích khả năng sinh tồn của quần thể. Phân tích khả năng sinh tồn của quần thể PVA là một phương pháp đánh giá rủi ro đặc trưng cho một loài sinh vật được dùng trong sinh học bảo tồn. Nó thường được định nghĩa là quá trình xác định xác suất một quần thể bị tuyệt chủng trong một khoảng thời gian nhất định để đưa ra quyết định quản lý về quy mô và loại hình lâm nghiệp ở một vùng. Việc hiểu được hệ quả của những quyết định này là rất cần thiết. Một công cụ để đánh giá tầm ảnh hưởng của lâm học lên hệ sinh thái là phép phân tích khả năng sinh tồn của quần thể PVA. Đây là công cụ dùng để dự đoán xác suất một loài bị tuyệt chủng ở một khu vực cụ thể trong một khoảng thời gian nhất định. Phương pháp này đã được áp dụng thành công ở Hoa Kỳ nhằm cung cấp đầu vào cho các quyết định khai thác tài nguyên, giúp đỡ các nhà quản lý động vật hoang dã, và hiện nay PVA có tiềm năng to lớn để hỗ trợ quản lý động vật hoang dã trong các khu rừng ở Úc. Một loài tuyệt chủng khi cá thể cuối cùng biến mất. Nhận định trên là xuất phát điểm hữu ích cho bất kỳ cuộc tranh luận nào về sự tuyệt chủng, vì nó nhấn mạnh vai trò của vận may và cơ hội đến quá trình này. Cần phải hiểu các quá trình góp phần vào sự tuyệt chủng để đưa ra dự báo, và nó rơi vào 4 nhóm lớn bàn luận dưới đây. Những nỗ lực ban đầu nhằm dự đoán khả năng sinh tồn của quần thể dựa trên tính bất ổn nhân khẩu học. Dù cho một cá thể sống sót từ năm này sang năm khác, phần đông là vấn đề may rủi. Vài cặp đực cái đẻ vài lứa chỉ trong một năm, trong khi những cá thể khác không sinh đẻ cùng năm này. Quần thể nhỏ có sự biến động lớn do hiện tượng sinh sản và tử vong ngẫu nhiên, và sự dao động may rủi này có thể làm cho loài sinh học tuyệt chủng dù thông thường kích thước quần thể tăng. Chỉ tính riêng sự không chắc chắn về khả năng tái sinh, quần thể không có khả năng tuyệt chủng khi có hơn 50 cá thể và đang tăng trưởng. Các quần thể nhỏ không tránh được hiện tượng giao phối cận huyết. Điều này cực chính xác khi có quá ít cá thể trong một giới. Ví dụ, nếu chỉ có 20 cá thể trong một loài và một con đực duy nhất, thì mọi thế hệ trong đàn phải là hậu duệ của cá thể đực này. Với hầu hết các loài động vật, những cá thể như vậy ít có khả năng sống sót và sinh sản. Giao phối cận huyết làm tăng nguy cơ tuyệt chủng. Sự biến đổi trong loài là nguyên liệu gốc cho các hoạt động chọn lọc tự nhiên. Nếu không có sự khác biệt về di truyền, một loài không thể tiến hóa và thích nghi với những thay đổi của môi trường hoặc với thú ăn thịt mới và những căn bệnh mới. Sự mất đi tính đa dạng di truyền kết hợp với suy giảm quy mô dân số sẽ góp phần vào sự tuyệt chủng. Các nghiên cứu gần đây cho thấy các nhân tố khác cần được xem xét. Môi trường sống ở Úc dao động rất lớn theo thời gian. Những biến động này làm gia tăng độ không chắc chắn về khả năng sống sót của nhiều loài sinh vật. Những thiên tai như hỏa hoạn, lũ lụt, hạn hán và dịch bệnh có thể làm giảm quy mô dân số xuống còn một phần nhỏ so với mức trung bình. Khi có sự bù đắp cho hai yếu tố bổ sung không chắc chắn này, quy mô quần thể cần thiết đủ tự tin để duy trì vài trăm năm phải tăng lên tới vài ngàn cá thể. Ngoài các tiến trình này, chúng ta cần lưu ý đến sự phân bố cá thể trong một quần thể. Một loài sống ở 5 khu vực riêng biệt, mỗi khu vực có 20 cá thể, sẽ có xác suất tuyệt chủng khác với một loài 100 cá thể, cư trú ở một địa điểm duy nhất. Ở nơi nào có tình trạng khai thác gỗ, nạn chặt phá rừng để lấy gỗ làm nhà, các sinh vật phụ thuộc vào rừng sống trong khu vực đó sẽ bị buộc phải rời đi. Động vật ăn cỏ ở đất liền có thể quay trở lại trong vòng một thập kỷ. Tuy nhiên, các loài thú có túi sống trên cây, hay còn gọi là những sinh vật sống trên cây, có thể không phục hồi lại như trước lúc bị khai thác gỗ trong hơn một thế kỷ.
Khi càng có nhiều khu rừng bị khai thác, quy mô quần thể động vật càng bị suy giảm. Bất kể học thuyết hoặc mô hình nào được chọn, việc giảm kích thước dân số sẽ làm giảm tính đa dạng di truyền của một quần thể và tăng khả năng tuyệt chủng do một trong hoặc tất cả các quá trình nêu trên. Vì vậy, có một sự thật khoa học là sự gia tăng diện tích bề mặt bị khai thác ở bất kỳ khu vực nào sẽ làm tăng xác suất các loài động vật phụ thuộc rừng bị tuyệt chủng.